Hello mọi người, mình là Quyên và tên tiếng Anh của mình là Angel. Thì như mọi người đã đọc ở tiêu đề của video, thì hôm nay mình sẽ trả lời những câu hỏi về nước Úc. True or false? Thì tuần trước mình có post một cái story ở trên Instagram của mình. Đó là mình hỏi mọi người những điều mà mọi người biết hay mọi người nghe về nước Úc. Và hôm nay mình sẽ trả lời tất cả những câu hỏi đó ở trong video này. Trước khi tụi mình bắt đầu thì mình muốn nói là tất cả những gì mà mình sắp nói sau đây chỉ là những ý kiến riêng của mình, cũng như là những trải nghiệm riêng của bản thân mình. Nó có thể là sẽ không đúng với tất cả mọi người, nhưng mà mình mong là những gì mình đã trải nghiệm được có thể giúp ích cho mọi người, đặc biệt là những bạn có ý định sang Úc du học và những bạn muốn tìm hiểu về nước Úc. Ok, so let's get started. Câu hỏi đầu tiên, và mình nghĩ đây là một vấn đề rất là hot khi mà mọi người nhắc đến nước Úc. Có bao giờ mọi người nhìn thấy một con nhện rất là to như thế này, hoặc là một con rắn, con trăng dài mấy mét ở trên mạng xã hội và họ nói là đó là ở nước Úc không? Trước khi mình qua đây á, thì mình đã được xem rất là nhiều hình ảnh kiểu như là có một con nhện to hoặc là con rắn sẽ xuất hiện trong vườn của bạn, hoặc là con rắn có thể chui từ trần nhà xuống, hoặc là đi lên từ nhà vệ sinh. Rất là nhiều, và kiểu ai cũng sợ ở Úc có những động vật vừa nguy hiểm vừa khổng lồ như thế này sẽ nhảy ra ăn thịt bạn bất cứ lúc nào. Nhưng mình nghĩ điều này là không đúng. Mình không biết ở những vùng nông thôn như thế nào, nhưng mà nếu bạn đến để mà du học và làm việc, hoặc ít nhất là bạn đi du lịch, thì chắc chắn bạn sẽ đi đến những nơi những thành phố lớn, những nơi đông người, đúng không? Thì mình nghĩ là ở những nơi đông người như vậy thì sinh vật nó cũng đã sợ rồi, chứ đừng nói mà các bạn sẽ bắt gặp được những sinh vật bự mà còn hiếm như vậy nữa. Thật sự thì mình đã nhìn thấy nhện rồi, cũng nhiều lần rồi, nhưng mà nhện đó bên này mình thấy nó thật sự không giống như những gì mình đã thấy trên mạng. Những con nhện mà mình gặp được á, mình bắt được ở trong phòng mình á, nó chỉ nhỏ kiểu bằng nửa cái móng tay út của mình thôi. Mình chưa bao giờ thấy con rắn nào luôn, nên là mọi người không cần phải lo lắng về việc là sẽ có những con rắn đột ngột xuất hiện ở trong vườn của bạn, hay là những con nhện thật là to đến ăn thịt bạn đâu. Câu hỏi tiếp theo, và mình nghĩ đây cũng là một vấn đề rất là hot. Như mọi người cũng biết là ở Úc tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức, đúng không? Và trước giờ thì tụi mình nghe nhiều về tiếng Anh Mỹ cũng như là tiếng Anh rồi, và mọi người thường ít có tài liệu nào đề cập đến tiếng Anh Úc, và tụi mình cũng không có nơi nào mà kiểu dạy tụi mình tiếng Anh Úc như thế nào. Nên có nhiều bạn hỏi mình là có phải cái giọng điệu, cái accent ở Úc rất là khó nghe và rất là khác với những gì mà tụi mình đã học hay không? Thì mình nghĩ là điều này không đúng. Trước khi mình qua bên này á, thì mình cũng đã tìm hiểu rất là nhiều là tiếng Anh Úc nghe như thế nào, hoặc là tiếng Anh Úc có khó nghe hay không. Nhưng mà khi mình qua đây á, thì mình nghĩ là thật sự không phải như vậy. Tại vì mình qua đây mình được dạy á, là ở Úc họ sử dụng tiếng Anh, nhưng mà cái cách nói của họ sẽ chậm và rõ hơn là người Anh. Vì người Anh thì họ sẽ hơi nói nhanh một chút, và họ hay nối những cái từ lại với nhau, cho nên nhiều lúc các bạn sẽ không nghe rõ được. Nhưng mà ở Úc thì mọi người nói rất là chậm rãi và rõ ràng nữa, cho nên rất là dễ để mọi người nghe và hiểu. Thì nếu như bạn đang học tiếng Anh Mỹ mà có ý định sang Úc mà mọi người sợ là mọi người không thể hiểu được á, thì mình nghĩ là mọi người không cần phải lo lắng. Tại vì trước đó mình cũng học, mình cũng được dạy tiếng Anh Mỹ, nên là khi mình qua đây cái accent của mình nó cũng hơi một chút Mỹ. Mình nghĩ là cái vấn đề nó chỉ ở một vài từ ngữ thôi. Ví dụ như là mọi người biết quả cà chua, đúng không? Thì trong tiếng Anh Mỹ, hoặc là trong cách tụi mình được học, thì nó sẽ là Tomato, đúng không? Nhưng mà trong tiếng Anh á, thì cà chua đọc là tomato. Ngoài ra thì cũng có từ như là từ cá ngừ nè, thì cá ngừ trong tiếng Anh Mỹ sẽ là tuna, còn tiếng Anh thì là tuna. Hoặc là mọi người cũng biết là city center thì sẽ ghi là C-E-N-T-E-R, đúng không? Nhưng mà trong tiếng Anh sẽ là city center, C-E-N-T-R-E. Nên mình nghĩ là tiếng Anh Úc, theo ý kiến của mình, thì tiếng Anh Úc là tiếng dễ nghe nhất so với hai cái giọng điệu còn lại. Vì thật sự là họ nói rất là chậm rãi, họ không có nói nhanh, cho nên là mọi người không cần phải lo là mọi người sẽ không có thể hiểu được đâu. Mình một đứa rất là dở nghe nói tiếng Anh, nhưng mà mình có thể hiểu được, thì mọi người chắc chắn làm được.
Câu hỏi thứ ba thì mọi người hỏi mình rất là nhiều là có phải thời tiết ở Úc nóng lắm không? Thực sự là mùa hè ở Úc rất là nóng. Cái thời gian của từng mùa ở bên Úc nó hơi khác một chút so với ở Việt Nam. Thì mùa xuân ở Úc bắt đầu từ tháng 9 cho đến tháng 11, mùa hè bắt đầu từ tháng 12 đến tháng 2, mùa thu thì khoảng từ tháng 3 cho đến tháng 5, mùa đông bắt đầu từ tháng 6 đến tháng 8. Nên là tụi mình có 4 mùa rõ rệt. Và mặc dù là mùa đông ở Úc cũng khá là lạnh, đặc biệt là ở Melbourne thì sẽ rất là lạnh, nhưng mà mùa hè thì thực sự rất là nóng. Mình không biết, mình nghĩ là ngoại trừ Melbourne thì có thể mát hơn một chút, nhưng mà những nơi khác ở Úc thì sẽ rất là nóng. Kiểu như là chỗ mình mùa hè vừa rồi á, thì đỉnh điểm nóng nhất là khoảng 45 độ. Và cái nóng ở bên này nó cũng hơi khác. Thời tiết ở Úc là khô và nóng, nên là khi mọi người gặp nóng thì mọi người nhớ uống thật nhiều nước để cơ thể mình luôn đủ nước và sẽ không bị mất nước trong những ngày đó. Đồng thời thì ở bên này cũng không có kiểu ngày nào cũng nóng như ở Việt Nam, nhưng mà sẽ nóng đỉnh điểm ở trong vòng 2 tuần, tức là trong 2 tuần đó ngày nào cũng sẽ nóng. Và còn những thời gian còn lại của mùa hè thì sẽ có những ngày nóng, có những ngày mát, cũng có những ngày rất là lạnh. Và mình muốn lưu ý là biên độ nhiệt ở Úc chênh lệch khá là cao, tức là cái sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm sẽ rất là lớn. Tức là ban ngày nó có thể nóng đến 40 độ, nhưng mà ban đêm nó cũng có thể mát ở 20 độ. Nên là mọi người yên tâm, chúng ta vẫn có thể ngủ được. Câu hỏi thứ tư thì các bạn hỏi mình là có phải ở Úc rất là dễ kiếm việc làm không? Thì mình không chắc điều này. Hiện tại thì mình vẫn chưa có đi làm, tại vì mọi người biết là do Covid-19 nên là mình cũng muốn ở nhà quarantine, với lại tránh đi ra đường nhiều, nên là mình cũng chưa có đi làm nữa. Thì mình cũng hỏi ý kiến của các bạn mà mình quen biết á, thì mình nghĩ là hầu như bạn nào của mình cũng có một công việc part time, nhưng mà mình không chắc là nó có dễ làm, nó dễ kiếm hay không. Nhưng mà thực sự ra nếu như các bạn có người quen ở bên này, hoặc là các bạn có bạn bè thân thiết giới thiệu cho mọi người và những chỗ làm, thì mình nghĩ là cũng khá là dễ có thể kiếm việc làm. Nhưng mà mọi người nếu như không có ai quen biết hết thì mình nghĩ là sẽ hơi khó một chút. Nên về điều này thì sẽ còn tùy thuộc vào hoàn cảnh của mọi người. Mình sẽ không trả lời là đúng hay sai, mà sẽ là không chắc chắn. Tiếp theo thì có người hỏi mình là có phải người Việt Nam ở bên này sẽ không giúp đỡ lẫn nhau hay không? Mình nghĩ là với những gì mình đã biết thì điều này không đúng. Mình tham gia một câu lạc bộ âm nhạc tên là Lucid Dream Music Club. Ở đó là có rất là nhiều bạn và các anh chị, có người thì đang đi học đại học nè, các bạn thì đang học high school giống mình, cũng có những anh chị đã đi làm rồi. Và tụi mình ở trong câu lạc bộ đó để hát nè, để chơi với nhau như là một gia đình. Và mọi người thực sự giúp đỡ nhau rất là nhiều, tâm sự với nhau khi mà bạn cần. Nên mình nghĩ là không đến nỗi mà mọi người không giúp nhau đâu. Mình luôn tự hào nói là người Việt Nam mình có sự tương thân tương ái rất là cao. Nên là nếu như bạn ở bất cứ nơi đâu mà có người Việt, khi bạn gặp khó khăn và cần giúp đỡ thì mình nghĩ là họ sẽ sẵn sàng giúp đỡ bạn. Câu hỏi tiếp theo, ở bên Úc có phân biệt chủng tộc hay không? Mình nghĩ là vấn đề phân biệt chủng tộc là một vấn đề rất là lớn. Thì mình nghĩ là bất cứ quốc gia nào cũng sẽ có phân biệt chủng tộc, chỉ là ít hay nhiều và nặng hay nhẹ thôi. Nhưng đối với mình á, thì từ khi mình qua bên này thì mình chưa có gặp bất cứ trường hợp nào phân biệt chủng tộc hết. Và thành phố của mình á, là thành phố Adelaide, cũng không phải là một thành phố lớn như là Melbourne hay là Sydney, nhưng mà có rất là nhiều du học sinh từ các nước khác nhau đến, và cũng có rất là nhiều người từ khắp nơi trên thế giới đến để làm việc. Nên là mình nghĩ ở Úc rất là đa văn hóa và đa quốc gia. Bạn sẽ tìm được rất là nhiều nền văn hóa ở đây. Nên mình nghĩ là trong thâm tâm của mỗi người sẽ tôn trọng mỗi nền văn hóa của mỗi quốc gia. Mình nghĩ là mình cũng rất là may mắn khi mà cho đến hiện tại bây giờ những người Úc, những người bản địa Úc mà mình đã gặp á, họ thật sự rất là thân thiện và họ rất là tôn trọng những du học sinh như tụi mình. Không có một vấn đề gọi là phân biệt chủng tộc hay là thiên vị bất cứ một cái gì hết. Ngay cả khi mình ở trường nữa thì tất cả giáo viên cũng công bằng với tất cả tụi mình. Nên là mọi người có thể yên tâm về vấn đề này nhé. Câu hỏi cuối cùng của ngày hôm nay đó là du học sinh Úc có thân thiện hay không? Mình chắc chắn trả lời câu hỏi này là có. Như hồi nãy mình trả lời câu hỏi trước á, thì
ở trường của mình có rất là nhiều bạn học sinh đến từ nhiều quốc gia khác nhau như là Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản. Thỉnh thoảng sẽ có những bạn đến từ Singapore hoặc là Malaysia. Thực sự là các bạn rất là thân thiện với nhau, tại vì tụi mình hiểu là tụi mình đều là những người xa nhà nè, tụi mình đều đến từ những nơi khác nhau, nên là tụi mình giúp đỡ nhau rất là nhiều. Và tụi mình cũng hay kiểu trao đổi văn hóa bằng cách là các bạn của mình hay dạy mình những cái ngôn ngữ và những văn hóa của họ. Mình cũng thỉnh thoảng sẽ kể cho họ nghe những câu chuyện ở Việt Nam, những món ăn ở Việt Nam mình. Và có những bạn đã đến đây từ rất lâu rồi và thực sự là họ học rất là giỏi. Thì khi mình mới đến đây á, mình có bất cứ một câu hỏi nào hoặc là mình có cần giúp đỡ gì thì các anh chị và các bạn đi trước thực sự giúp đỡ mình rất nhiều. Và mình thực sự rất biết ơn mọi người. Nên là nếu như bạn là một du học sinh ở bên này thì bạn chắc chắn sẽ không cô đơn đâu. Tụi mình luôn luôn ở bên bạn và mọi người luôn gắn kết với nhau. Theo mình thì mình cũng không tới nỗi gọi là nhớ nhà lắm đâu, tại vì mình cũng có một vài người bạn Việt Nam, tụi mình cũng hay đi với nhau, tụi mình hay nói chuyện với nhau, tụi mình cảm thông cho nhau về chuyện xa nhà, nên là kiểu tụi mình ở cạnh nhau như là những người chị em vậy á. Thì thật sự là khi bạn có những người bạn như vậy ở bên cạnh mình thì sẽ không còn một bất cứ nỗi buồn hay sự lo lắng nào đâu. Ok, vậy là đã hết 7 câu hỏi cho ngày hôm nay rồi. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem đến cuối video ngày hôm nay. Như mà mình đã nói ở phía đầu video thì thật sự đây chỉ là những quan điểm cá nhân của mình thôi. Nên là nếu như mọi người có thấy hơi sai thì mọi người cũng có thể hiểu là mình có thể chưa trải nghiệm được. Và mình chỉ mong là mình có thể giúp mọi người hiểu thêm về nước Úc và mình có thể giúp được những bạn mà đang có định hướng là sẽ qua Úc học hoặc là đến nước Úc du lịch. Và video này cũng đã kết thúc. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người trong những video sau. Bye.